Chào mừng cả nhà đã đến với chương trình Book Review Podcast số thứ tư. Và cũng đã rất lâu rồi thì chương trình mới lên sóng. Và hôm nay cũng mang đến cho nhà mình một điều gì đó thật là mới lạ. Chủ đề ngày hôm nay của chúng ta khá là nóng bỏng, nhất là ở giai đoạn này trong năm. Đó chính là nhảy việc. Và để cho cả nhà có được cái góc nhìn đa dạng về chủ đề này, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có nhiều hơn một khách mời. Hãy cùng đón xem họ là ai nhé. Chào mọi người, mình là Đăng, đến từ bộ phận mua sắm đấu thầu của khối bất động sản. Thì nhận được cái lời mời của ban tổ chức thì ban đầu mình cũng khá là phân vân. Tuy nhiên đây là một cuốn sách rất là hay của John Nacup, một cái người mà cũng đã dành tới 16 năm để lăn lộn giống như một cái vai trò của người lao động giống chúng ta. Rồi trước khi anh ta chuyển sang cái sự nghiệp viết lách và diễn giải chuyên nghiệp, thì đây là một cuốn sách không chỉ nói về việc nhảy việc không, mà nó là cả một cái hành trình để thay đổi chính bản thân mình, không riêng như công việc mà dành cho cả một cuộc sống ở theo cái nghĩa rộng nhất. Xin chào mọi người, mình là Nhân đến từ phòng leasing và marketing. Thì hôm nay rất vui và cảm ơn Trang đã mời Nhân review một quyển sách rất là thú vị là Nhảy việc hay thay đổi chính mình của tác giả John Nacup. Một số bạn có thể biết thì John Nacup là một tác giả có một lượng follow lớn trên mạng xã hội như Twitter hay Facebook, và những cái trang web của anh thì cũng có lượng theo dõi rất là lớn, đến hơn cả 4 triệu độc giả. Và anh cũng được xem là một người truyền cảm hứng cho những cái chủ đề liên quan đến công việc. Thì anh có những đầu sách ví dụ như là The Witcher, kẻ bỏ việc, hoặc là Start, sự khởi đầu. Thì hôm nay là quyển sách này là về chủ đề nhảy việc. Thì nhìn chủ đề nhảy việc thì mọi người có thể nghĩ là nó chỉ tập trung vào cái việc mà làm thế nào để nhảy việc một cách thông minh, nhưng mà hôm nay thì cái quyển sách này đối với mình nó là cẩm nang dành cho cả người muốn nhảy việc và người muốn phát triển sự nghiệp một cách vững chắc. Nếu như mà bạn muốn nhảy việc thì quyển sách này nó sẽ là một cuốn cẩm nang giúp cho bạn làm điều đó một cách thông minh và có kế hoạch. Nếu như mà bạn muốn phát triển sự nghiệp thì đây sẽ là một cái quyển sách giúp bạn xây dựng nó một cách vững chắc để mà thành công trong công việc hiện tại. Xin chào các anh chị, em tên là Duy đến từ bộ phận nhân sự. Thì ngày hôm nay các chị cũng thấy em đang ngồi tại đây cùng với một ly matcha latte và chúng ta sẽ cùng nhau bàn về chủ đề nhảy việc. Khi nhắc đến nhảy việc, đâu đó chúng ta sẽ nghĩ rằng Gen Z và thế hệ trẻ sẽ nhảy việc rất là nhiều. Thì hôm nay em với vai trò là một người trẻ sẽ xin được phép giải oan cho thế hệ này, cũng như rằng là mình sẽ tìm hiểu liệu rằng nhảy việc có phải đến từ bản chất công việc hay nó còn một yếu tố khác nữa. Trong vô vàn những đầu sách về nhảy việc, tại sao phải là Do Over của John Nacup? Cảm ơn câu hỏi rất là thú vị của Trang. Thì đúng là ở chủ đề này thì có rất là nhiều đầu sách. Riêng mình chọn cái quyển sách này là tại vì nó phù hợp với cái nghề của mình, nghiên cứu thị trường, một cái nghề mà liên quan đến công thức hóa mọi thứ rất là nhiều. Thì trong quyển sách này thì tác giả đã công thức hóa cái nội dung chính của quyển sách, đó là tài khoản tiết kiệm sự nghiệp, thành một công thức rất là dễ nhớ. Tài khoản tiết kiệm sự nghiệp nó sẽ bằng là mối quan hệ cộng với kỹ năng cộng với phẩm chất và nhân với cái nhiệt huyết là thành một cái tài khoản tiết kiệm sự nghiệp của bạn, Career Saving Account. Thì ở đây mình để ý một cái vấn đề là tại sao cái nhiệt huyết nó lại để ở ngoài cái dấu ngoặc đơn đó. Thì ở đây mọi người có thể đọc ở trong trang 306 thì tác giả John Nacup có viết rất là rõ. Nếu các mối quan hệ là những người bạn biết, các kỹ năng là những gì bạn làm và phẩm chất là con người bạn, thì nhiệt huyết là cách bạn tập trung vào mỗi yếu tố trên. Nếu sự nghiệp của bạn là một chiếc xe, nhiệt huyết sẽ là nhiên liệu. Nếu không có nhiên liệu, chiếc xe tuyệt vời chỉ là chiếc chặn giấy khổng lồ và đắt tiền. Nhiệt huyết không cho phép chiếc xe của bạn bị mắc kẹt đâu đó, chỉ vì không thắng nổi đám cỏ hoang, chây ì. Nhiệt huyết khuếch đại các mối quan hệ, bởi sự thường xuyên chính là chìa khóa mang lại những mối quan hệ bền chặt. Tóm lại, công thức của John Nacup chỉ ra rằng các mối quan hệ giúp bạn có được cơ hội đầu tiên, kỹ năng giúp bạn có được cơ hội lần thứ hai, phẩm chất giúp bạn có được bất cứ kết quả nào. Riêng nhiệt huyết thì sẽ giúp bạn là tận dụng tối đa toàn bộ cái quá trình này. Thực ra thì khi em đọc cuốn sách này và em đọc về các yếu tố thì em cảm thấy ấn tượng nhất là về yếu tố kỹ năng. Tại vì rằng là trước đây em nghĩ rằng là khi mình làm xong một tổ chức mình cảm thấy là mình không còn được hòa hợp nữa, cũng như rằng là mình thấy là cái nơi này không còn là nơi mình thuộc về, thì cái đầu tiên em nghĩ là sẽ là nhảy việc. Và khi thời điểm đó em quyết định là em apply những công ty khác thì đa phần các công ty đó đều từ chối em vì lý do là em không có đủ kỹ năng. Nên là khi em đọc cuốn sách này em cảm thấy khá là chạnh lòng, bởi vì rằng là đâu đó những cái quá khứ của em nó là ùa về và em nhận thấy là để mà mình khi mình nhận ra là mình không còn hợp ở một tổ chức nữa thì trước khi mình nhảy việc mình sẽ chiêm nghiệm lại rằng là mình đã có đủ kỹ năng để mình đến với một cái nơi khác chưa, nếu chưa thì mình sẽ trau dồi thêm, và đó là cái em thấy ấn tượng trong cuốn sách này. Như các bạn đã thấy thì trong cái phương trình của tài khoản tiết kiệm sự nghiệp thì cái nhân tố đầu tiên là cái nhân tố về mối quan hệ. Thì trong cái mối quan hệ đó, trong cuốn sách thì có hai cái hình ảnh ẩn dụ mà mình tâm đắc nhất mà tác giả đưa ra. Thứ nhất là những mối quan hệ nó không nhất thiết phải đến từ những gì đó lớn lao, mà nó đến từ những chiếc bằng nhỏ. Thứ hai
là chúng ta không cần thiết phải vệ sinh những chiếc răng mà chúng ta không cần phải giữ. Nó cũng giống như việc là mình sàng lọc những mối quan hệ không thật cần thiết, bởi vì xã hội này thì rất nhiều mối quan hệ, và trong những cái mối quan hệ đó không phải mối quan hệ nào cũng sẽ tốt cho sự nghiệp cũng như tốt cho cuộc sống của chúng ta. Tại sao chúng ta lại sợ mất việc? Bởi vì bình thường chúng ta được giáo dục đào tạo để làm việc thay vì phát triển cái sự nghiệp của mình. Chúng ta hay được dạy để tích lũy tiền bạc, nhưng chúng ta lại không được chỉ dẫn để làm sao đối phó với những cái biến cố về công việc, về sự nghiệp trong cuộc đời của mình. Giống như thể là người Do Thái dạy con trong suốt quá trình 4.000 năm họ bị xua đuổi từ Jerusalem cho đến khắp toàn cầu, thì có 3 điểm mà người ta dạy rằng có 3 thứ con người sẽ không bị mất đi. Thứ nhất là thức ăn mình đã ăn, thứ hai là lòng nhiệt huyết, và cuối cùng là trí thức mà mình có trong đầu, thì kẻ thù sẽ không bao giờ lấy được của bạn. Ngoài tài khoản tiết kiệm sự nghiệp, thì Do Over của John Acuff có gì ở 400 trang giấy mà được nhận xét rằng đây là cuốn sách tuyệt nhất viết về sự nghiệp, thậm chí còn không chắc cuốn sách nào sẽ đứng thứ hai. Đối với mình thì quyển sách này có cái điểm đặc biệt là trong toàn bộ quyển sách thì tác giả sử dụng rất là nhiều cái hình ảnh ẩn dụ để mà giúp mình dễ ghi nhớ. Thì đây cũng là một cái cách mà mình cũng hay học. Nên khi đọc quyển sách này thì mình có rất là nhiều hình ảnh để mà mình ghi nhớ được cái nội dung sách. Thì ở đây thì có hai cái hình ảnh mà mình ghi nhớ rất là rõ. Thứ nhất là cái hình ảnh chiếc boomerang. Thì để mình sẽ đọc cho các bạn ha. Ở đây thì ở trang 89 tác giả nói rằng boomerang là những mối quan hệ công việc không bao giờ kết thúc. Chúng chỉ lao vào khoảng không trong một khoảng thời gian. Bạn không giận dữ với người ấy, không có bất kỳ lễ kỷ niệm chia tay cho bất kỳ mối quan hệ công việc nào. Một người đồng nghiệp nào đó của bạn đi xa về phía đường chân trời, còn bạn thì đi hướng ngược lại. Và một ngày nào đó, vào lúc bạn ít mong đợi nhất, họ sẽ bật trở lại cuộc đời bạn cùng với một cái cơ hội việc làm. Và một cái hình ảnh ấn tượng tiếp theo mà mình rất là nhớ trong quyển sách này đó là hình ảnh một chiếc bàn nhỏ. Thì mời các bạn đến với trang 93. Hãy bắt đầu bên một chiếc bàn nhỏ. Thì ở trong quyển sách thì tác giả đó nói đến chiếc bàn của cô Sarah. Đây là một chiếc bàn mà cô đã dùng để mà mời những người hàng xóm ở trong một khu phố mà cô vừa chuyển đến. Thì ban đầu cô nghĩ là mình sẽ không tiếp được nhiều người, chừng 2-3 người thôi. Nhưng mà không ngờ là đêm đó là có đến 91 người đến với cô. Và sau 2012 thì có đến hơn 1.500 người đến với cô và ngồi bên chiếc bàn đó. Ở đây chúng ta sẽ thấy là chiếc bàn là một cái bệ đỡ để cho chúng ta xây dựng những mối quan hệ, và mỗi người chúng ta cần xây dựng nhiều những chiếc bàn như vậy. Thì một chiếc bàn có thể làm bạn đặt ở đâu đó để mà bạn tiếp những người bạn để nói về chủ đề kinh doanh. Có thể là chiếc bàn đó sẽ đặt ở trong cái phòng làm việc ở công ty của bạn để mà buổi trưa bạn nói chuyện với những người đồng nghiệp mà bạn chưa quen. Hoặc là bạn có thể đặt ở đâu đó trên thành phố, trong một quán cà phê để bạn nói chuyện với những người cùng trong cái lĩnh vực của bạn. Thì một chiếc bàn nó có nhiều hình thức khác nhau, nó có thể đặt ở nhiều nơi khác nhau, nhưng mà điểm chung là nó sẽ tạo ra những cái cộng đồng xoay quanh chiếc bàn đó. Và từ những cộng đồng đó thì những mối quan hệ boomerang, như mình đã nói trước ở hình ảnh trước, thì đó là những cái mối quan hệ sẽ quay lại vào lúc bạn bất ngờ nhất với một cơ hội nghề nghiệp. Theo mình một trong những cái điểm mà mình thấy rất là tâm đắc cũng như độc đáo ở cuốn sách này, đó là tác giả đã trực quan hóa những cái tình huống mà con người có sự thay đổi. Nó biểu diễn bởi một chiếc bánh và có hai trục với hai xu hướng là tích cực, tiêu cực, cũng như thay đổi chủ động hay là vô tình. Thì mỗi góc phần ngữ đó nó đại diện cho những cái tình huống khác nhau mà mỗi chúng ta trong cuộc sống cũng như trong công việc sẽ thay đổi tương ứng. Để chi tiết thì các bạn có thể đọc vào trang 30 của cuốn sách. Thêm một cái điểm tâm đắc trong cuốn sách mà mình nhận được từ tác giả, đó là con người chúng ta hay sợ hãi những gì chưa đến, và chúng ta hay mắc kẹt với những gì mà mình đã có, mình đã quen thuộc, mình đã theo lối mòn. Một điều nữa đối với tất cả những người lao động, đó là chúng ta hay sợ sáng thứ hai với nhiều deadline, với nhiều cuộc họp sau một kỳ nghỉ, thì những buổi chiều thứ sáu phải ủi đồ, phải bắt đầu ngày một tuần mới. Thì cuốn sách này sẽ giúp bạn vượt qua và có nhiều hứng khởi hơn trong cái hành trình mà mình đi làm vào mỗi sáng thứ hai. Thực ra thì khi mà mình tiếp cận một cuốn sách đi, thì đa phần tác giả khi mà chia sẻ lại thì đều muốn là lý tưởng hóa cái con đường của họ. Cho nên là ok, tôi là một người rất là giỏi, cái chặng đường tôi vừa qua rất là gọi là bằng phẳng. Nhưng mà khi mà em tiếp cận cuốn sách này, em thấy rằng là tác giả khá là thực tế, và tác giả vẽ ra một con đường mà nó không phải màu hồng. Để tác giả đạt được cái thành công như hiện tại thì anh ấy cũng đã trải qua những cái khó khăn, những cái gập ghềnh, và từ những cái khó khăn đó anh ấy đúc kết được những cái bài học vô cùng quý giá. Thì đó là cái em thấy rất là ấn tượng ở cuốn sách này. Nãy giờ mình khen cũng nhiều rồi ha. Vậy thì từ góc nhìn của các khách mời ngày hôm nay, điểm nào ở Do Over chưa thực sự phù hợp với bối cảnh hiện tại ở Việt Nam? Hãy cùng nghe họ chia sẻ nhé. Theo em thấy nha, như cuốn sách này đi, bởi vì nó được viết bởi tác giả nước ngoài, nên đâu đó sẽ có những quan điểm mà dựa trên góc nhìn của em mà nó chưa phù hợp lắm với văn hóa Việt Nam. Chẳng hạn như là tác giả sẽ khuyên rằng chúng ta có thể là mình nhảy việc để mình theo đuổi đam mê,
Nhưng thực chất nếu mà mình nhìn vào thị trường lao động của những năm gần đây, mình sẽ thấy rằng là tỷ lệ layoff, thất nghiệp rất là nhiều. Mà để mình nói là một cái hoàn cảnh lý tưởng, chúng ta hãy cứ bỏ công việc hiện tại và mình theo đuổi đam mê, thì nhiều bạn trẻ sẽ đánh đổi rất là nhiều cái cơ hội. Nên là em thấy cuốn sách này nó nên được tinh chỉnh lại dưới góc nhìn của em rằng là cân bằng hơn giữa đam mê và thực tế. Đối với quyển sách này thì mình thấy Jodorowsky có một điểm mà mình chưa thích lắm, có nghĩa là tác giả sử dụng quá nhiều cái ví dụ từ phía ví dụ là những người bạn của mình, rồi những cái công việc nó hơi lạ, rồi những cái hình ảnh từ cái văn hóa đại chúng của Mỹ lên những cái nhóm hài hay là một số cái series truyền hình mà vốn là không có quen thuộc với cái văn hóa đại chúng của Việt Nam và nhiều người độc giả trên thế giới. Thì cái điều này cũng hạn chế cho cái việc mà người đọc sẽ cảm thấy nó bị hơi dư thừa và cảm thấy khó tập trung vào cái nội dung nếu như mà họ muốn chỉ biết cái nền tảng cốt lõi để mà ok cái việc mà nhảy việc thì nó như thế nào. Theo mình đây là một cuốn sách rất là hay. Tuy nhiên thì cá nhân mình thấy có hai cái hạn chế một cách tự nhiên chứ không đến từ tác phẩm. Thứ nhất, đây là một tác phẩm được chuyển ngữ từ nguyên tác từ tiếng Anh và không phải là tác phẩm văn học. Do đó thì để mà dịch sát nghĩa thì dịch giả đã khá là chưa được tự nhiên khi mà người đọc lần đầu. Thứ hai là về mặt cấu trúc cũng như là tường thuật thì mặc dù là cuốn sách được viết theo các chương rất là logic, tuy nhiên người đọc cũng cần phải sâu chuỗi và tổng hợp lại sau khi mình đọc từ đầu đến cuối. Mình đã đọc sách rồi nè, và kết hợp với những kinh nghiệm của bản thân sau nhiều năm đi làm, thì không biết rằng anh chị có những đúc kết hay gửi gắm gì chia sẻ đến khán giả không ạ? Với cá nhân mình cũng như là các thế hệ trước thì mình quan sát thấy rằng cha mẹ thường hay định hướng giáo dục cho con cái để có được một cái công việc ổn định cũng như là cái nghề nghiệp tốt. Tuy nhiên nếu chúng ta đọc một cuốn sách thì chúng ta thấy cái việc mà xây dựng bồi đắp cái tài khoản tiết kiệm sự nghiệp của mình mới tránh làm cho chúng ta không bị tụt hậu cũng như mất việc hoặc là có những đối phó với những cái khó khăn của cuộc sống. Thực ra thì sau khi mà đọc cuốn sách này em sẽ có những đúc kết như sau. Nhảy việc sẽ không phải là một cái điều nó quá tiêu cực nếu chúng ta có những cái sự chuẩn bị thật sự là kỹ càng. Và cái thứ hai, dù mình hiện tại chưa có ý định nhảy việc, chúng ta cứ mỗi năm nên đi phỏng vấn một lần để mình biết rằng là mình đang ở đâu trên thị trường và mình còn thiếu những kỹ năng gì, thì chính những yếu tố này sẽ là những cái bổ trợ để giúp chúng ta có thể học hỏi và tiến xa hơn trên chặng đường sự nghiệp sắp tới. Đối với mình thì sau khi đọc Do Over thì mình thấy là đây là một cái công thức để mình thoát ra khỏi một cái vòng lặp như các tác giả có đề cập ở trong bài, là vòng lặp đó sẽ bao gồm 9 cái giai đoạn. Thứ nhất là được tuyển vào làm chỗ làm mới, hứng thú công việc trong vòng 6 tháng, rồi sau đó bắt đầu cảm thấy chán nản, đau khổ, dằn vặt, rồi sau đó cảm giác như là suýt bị sa thải luôn, rồi lên kế hoạch cho một cuộc trở lại ngoạn mục, rồi muốn khiến cho công ty yêu quý mình trở lại nhưng mà là cũng rời đi, rồi lại lặp lại cái quá trình trên với một cái công việc mới. Coi như là nếu như mình không có công thức này, mình không nắm được những cái yếu tố cốt lõi để mà mình nhảy việc một cách thông minh, làm mới chính mình, thì mình sẽ cái vòng lặp này nó là vô tận cho đến khi mà mình kết thúc sự nghiệp. Vậy là chúng ta đã đi qua cuốn sách Do Over của Jodorowsky. Hy vọng rằng bên cạnh những phút giây thư giãn cùng với các vị khách mời, cả nhà cũng đã bỏ túi cho mình những bí kíp để xây dựng được sự thành công trong sự nghiệp. Vậy thì bạn chọn gì? Nhảy việc hay thay đổi chính mình? Bây giờ làm gì? Bạn cho mình đúng không? Okay.